Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một công thức làm bánh trung thu mới lạ, không lò nướng, không bơ, không mỡ, thì đây là công thức mà Hana muốn chia sẻ hôm nay. Lớp vỏ bánh bên ngoài giòn tan, tách lớp, phần nhân thịt bên trong thì đậm đà. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana nhé. Trước tiên chuẩn bị phần nhân. Thịt heo, Hana sử dụng 150g thịt heo xay. Sau đó cho vào một muỗng canh nước tương. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn lạc, mình cho nửa muỗng canh. Nửa muỗng canh rượu nấu ăn. Nửa muỗng canh dầu hao. Nửa muỗng cà phê đường cát. 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, nửa muỗng cà phê dầu me và 1/4 muỗng cà phê hắc xì dầu. Sau đó mình dùng đũa để khuấy đều hỗn hợp thịt, giúp cho phần thịt được dẻo mịn hơn là mình dùng tay để trộn. Để tăng thêm phần hương vị cho nhân, Hana có sử dụng thêm cải chua. Cải chua thì mình lấy phần cọng 20g, sau khi rửa cho bớt mặn, đem đi cắt nhỏ, cho vào thịt. Thêm 20g hành lá và nửa muỗng canh tinh bột khoai tây hoặc tinh bột bắp, giúp cho nhân thịt được kết dính lại với nhau. Tiếp tục trộn đều phần thịt này lại. Cuối cùng cho vào nửa muỗng canh dầu ăn trộn đều lên. Dầu ăn giúp cho nhân luôn giữ độ ẩm, mềm mịn và ngon hơn. Phần nhân này mình sẽ chia làm 8 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 27g. Vo tròn nhân lại, sau đó bọc kín và để tủ lạnh ít nhất là 1 tiếng trước khi làm. Tiếp theo, mình sẽ chuẩn bị phần bột dầu. Hana sử dụng 80g bột mì đa dụng, rây vào tô. Mình rây như vậy thì phần bột bánh sẽ mềm xốp và ngon hơn. Cho vào son 35g dầu ăn, dầu nào cũng được. Sau đó đun nóng dầu lên khoảng 100 độ C. Khi dầu đạt được độ nóng thì tắt bếp. Sau đó cho hết phần dầu nóng này vào bột và trộn đều lên. Dầu nóng giúp cho vỏ bánh được bong xốp và thơm ngon hơn. Để giúp cho dầu và bột được trộn đều với nhau thì mình sẽ dùng tay miết bột thêm khoảng 30 giây nữa. Túm tròn khối bột, bọc kín lại và để qua một bên. Kế tiếp, mình sẽ chuẩn bị phần bột nước. Bột mì, mình sử dụng 100g bột mì đa dụng. Nước thì mình sử dụng nước ấm khoảng 50 độ C. Mình dùng 50ml nước. Thêm vào nửa muỗng canh đường cát và một xíu muối, khuấy đều lên. Dầu ăn thì mình dùng 22g dầu, trộn đều, sau đó cho từ từ vào bột.
Tùy theo độ hút ẩm của bột mà cô bác anh chị và các bạn gia giảm lượng nước cho vào. Bột sau khi trộn xong có độ mềm dẻo. Nếu khô, cô bác anh chị và các bạn có thể cho thêm một xíu nước. Bột mềm dẻo giúp cho một chút mình cán vỏ bánh được dễ dàng hơn. Sau khi trộn đều bột xong, dùng tay nhồi sơ lại khoảng 30 giây. Thoa một ít dầu ăn xung quanh bột và đậy lại để cho bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút, cho một ít bột áo ra ban, sau đó cho khối bột lên. Mình chỉ cần nhồi khoảng 1 phút nữa là bột mịn, không cần phải nhồi lâu, kẻo bột bị chai. Và đây là khối bột của Hana sau khi nhồi thêm 1 phút nữa. Bột rất là dẻo mịn. Bột kín khối bột này lại. Bột nước và bột dầu mình sẽ để nghỉ thêm 30 phút nữa. Sau 30 phút, lúc này cô bác anh chị và các bạn có thể thấy bột nước rất là dẻo mịn. Mình kéo mỏng ra không bị rách. Chia khối bột này ra làm 8 phần bằng nhau. Bột dầu cũng vậy, mình cũng chia làm 8 phần. Vo tròn từng viên bột nước, sau đó vo viên bột dầu đặt lên chánh giữa và bọc kín lại. Trong khi cán bột, cô bác anh chị và các bạn nhớ đậy kín bột lại, kẻo bột bị khô. Bột đạt là viên bột rất là mềm dẻo, cán một cách nhẹ nhàng và dễ dàng. Mình sẽ cán bột theo hình bầu dục, gấp bột làm 3. Viên bột nào vo tròn trước thì mình làm trước, cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Mình cán và gấp bột tổng cộng là 3 lần. Sau 3 lần cán và gập bột, nếu cô bác anh chị và các bạn tiếp tục
cán như vậy để bọc nhân thì phần bột này co lại, rất là khó để cán. Vì vậy, mình sẽ đậy kín bột lại, tiếp tục để cho bột nghỉ khoảng 15 tới 30 phút. Sau 30 phút, bột bây giờ rất là dễ dàng để cán. Cho một ít bột áo ra bàn, cán mỏng bột, sau đó bọc kín phần nhân lại. Thời gian gần đây, YouTube có thêm một chức năng là cho điểm. Nếu cô bác anh chị và các bạn nào nhìn thấy chữ HIBE thì mình nhấn vào cho điểm giúp Hana nha, để Hana được tiếp cận với là nhiều người, giúp kênh phát triển hơn. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Sau khi bọc nhân xong, để tạo hoa văn trên mặt bánh, nếu cô bác anh chị và các bạn có dấu thì mình sẽ đóng dấu lên mặt bánh. Nếu không có, mình trang trí bằng một ít mè. Phần đóng dấu thì cô bác anh chị và các bạn mình đừng đóng màu đậm quá, vì một chút mình nấu, phần màu sẽ lên đậm hơn. Con dấu này cô bác anh chị và các bạn có thể mua trên mạng, có rất là nhiều chữ để mình lựa chọn. Đây là khuôn của ông xã Hana làm cho Hana. Sau khi đóng mọc lên bánh xong, mình sẽ đem bánh đi chiên liền. Đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn vào chảo, sau đó xếp lần lượt phần bánh này vào. Khi xếp bánh vào, cô bác anh chị và các bạn nhớ chừa khoảng cách để một chút bột nở. Đậy nắp lại, mình nấu ở lửa vừa và nhỏ khoảng 25 phút. Trong thời gian nấu, thỉnh thoảng 5 phút, cô bác anh chị và các bạn nhớ trở mặt bánh một lần. Mình trở bánh như vậy giúp cho bánh được chín đều hơn và mặt bánh vàng đều, đồng thời cắt lớp, tách ra một cách dễ dàng. Sau khoảng 25 phút, bây giờ bánh đã chín và vàng đều hai mặt, nhưng phần bên hông bánh vẫn còn trong. Cô bác anh chị và các bạn mình sẽ dựng đứng phần bánh này lên. Sau đó tăng lửa lớn hơn một xíu và trở bánh liên tục cho tới khi các mặt bột được chín đều thì mình tắt bếp. Nếu cô bác anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì rất là dễ dàng thành công với món bánh trung thu này. Phần vỏ bánh bên ngoài giòn tan tách lớp, phần nhân thịt bên trong thì đậm đà. Đây là một món bánh trung thu Hana cảm thấy rất là ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thử cho mùa trung thu năm nay. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.